Hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên. Từ slowly tháo ra hai tay sau lưng, nhấc lên mơ vậy, mâm lên từ từ mắt nề sau. Hold giữ đây. 1 2 3 4 and 5. Từ từ slowly mâm xuống and hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên, look up. Từ từ slowly tháo ra hai tay sang ngang and cúi xuống, cầm xuống and mắt nề xuống. Lưng thẳng thẳng hai tay. Hold giữ đây. 1 2 3 4 and 5. Slowly come up, hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên, look up. Thẳng hai tay, tháo ra tay phải xuống and tay trái sang bên phải, mắt nề lên. Hít vào hai tay lên cao, tháo ra đôi bên and mắt nề lên. Hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng and tháo ra tay phải xuống tay trái sang bên phải and mắt nề lên. Hít vào hai tay lên, dan tay interlock your finger, lưng thẳng mắt nề lên and tháo ra mắt nề phải. Hít vào, tháo ra mắt nề trái. Hít vào, từ từ slow tay phải xuống and tay trái sang bên phải, mắt nề lên and hold giữ đây. 1 2 3 4 and 5. Từ từ slowly hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên and tháo ra đôi bên. Từ từ slowly mắt nề lên, look up. 1 2 3 4 and 5. Hít vào hai tay lên cao and tháo ra hai tay xuống. Từ từ slowly thẳng hai chân and lắc chân shake your leg. Chụp chân, thẳng hai chân, bàn chân lên, hít vào hai tay lên cao and tháo ra hai tay xuống, nắm bàn chân, thẳng hai tay and từ từ cầm xuống and nhấc xuống. Hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên and tháo ra hai tay quay bên phải and từ từ cầm xuống and mắt nề xuống. Hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên and tháo ra hai tay quay bên trái, từ từ cầm xuống and nhấc xuống. Hít vào hai tay lên cao, thẳng hai tay mắt nề lên, tháo ra hai tay xuống, nắm bàn chân, từ từ cầm xuống and nhấc xuống. Lưng thẳng, thẳng hai chân, bàn chân lên. Hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên and tháo ra hai tay sau lưng, nhấc lên mơ vậy and từ slowly mâm lên and mắt nề sau, look back. Thẳng hai chân, từ mâm xuống and hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng and tháo ra hai tay sang ngang and cúi xuống and cầm xuống. Hít vào hai tay lên cao, lưng thẳng mắt nề lên and tháo ra hai tay quay bên phải, từ từ cầm xuống and nhấc xuống and hold giữ đây. 1 2 3 4
an nam hít vào hai tay lên cao lung thang mắt ni lên thang hai tay từ từ cầm xuống an thảo sa hai tay quay bên trái từ từ cầm xuống an nhục xuống thang hai chân bàn chân lên 1 2 3 4 an nằm hít vào hai tay lên cao lung thang mắt ni lên an thảo sa hai tay sau lưng nhấc lên mà vậy mâm lên từ từ slowly mắt ni sau look back thang hai chân 1 slowly mâm xuống hít vào hai tay lên cao lung thang từ từ slow thảo sa hai tay sang am an cầm xuống an nhấc xuống thang hai chân bàn chân lên từ từ cầm xuống mắt ni xuống and hốt sự lại 1